Xin kính chào quý vị. Theo số liệu thống kê của Hải quan Việt Nam, sau khi sụt giảm xuất khẩu trong năm 2023 và quý đầu năm 2024, kim ngạch xuất khẩu nhuyễn thể có vỏ của Việt Nam trong tháng 4 năm 2024 đã tăng mạnh tới 41% so với cùng kỳ năm ngoái, kéo theo xuất khẩu 4 tháng đầu năm tăng 5%, đạt xuất khẩu 46 triệu đô la. Nhờ tăng trưởng mạnh trong tháng 4 mà các mặt hàng xuất khẩu chủ lực trong nhóm này đều tăng trưởng tốt trong 4 tháng đầu năm. Nghêu vẫn là sản phẩm chủ lực với kim ngạch 26 triệu đô la, chiếm 57% tổng giá trị xuất khẩu các loài nhuyễn thể có vỏ. Các sản phẩm nghêu nâu, nghêu trắng, luộc đông lạnh và thịt nghêu chiếm tỷ trọng nhiều nhất, còn lại là các sản phẩm nghêu nguyên con đông lạnh, ướp đá. Ốc là sản phẩm xuất khẩu đứng thứ hai với 6 triệu đô la, tăng 10%. Điệp và hàu đứng vị trí tiếp theo với kim ngạch tương ứng 5,8 và 5,7 triệu đô la. Việt Nam xuất khẩu chủ yếu hàu tươi sang các thị trường như Đài Loan và Lào. Hiện EU là thị trường nhập khẩu nhiều nhất các sản phẩm nhuyễn thể có vỏ của Việt Nam, chiếm tới 50% tổng kim ngạch xuất khẩu. Tiếp đến là Đài Loan chiếm 11% và Mỹ chiếm 10%. Năm nay, mặc dù xuất khẩu sang Tây Ban Nha, thị trường nhập khẩu nhiều nhất nhuyễn thể có vỏ của Việt Nam tăng 27%, nhưng xuất khẩu sang các nước EU khác lại giảm sâu. Chính vì thế, tổng xuất khẩu sang EU trong 4 tháng đầu năm nay chỉ đạt 23 triệu đô la, giảm 6% so với cùng kỳ. Xuất khẩu sang Mỹ đã tăng trở lại từ tháng 3 và tháng 4, đạt lũy kế 4,6 triệu đô la. Xuất khẩu sang Đài Loan lại có xu hướng tăng trưởng liên tục trong 4 tháng đầu năm nay với mức tăng trưởng ấn tượng gần 45% so với cùng kỳ. Hiện Việt Nam có 36 công ty có sản phẩm nghêu xuất khẩu. Top 3 công ty lớn nhất gồm Công ty Cổ phần Xuất nhập khẩu Thủy sản Thanh Hóa chiếm 24% tỷ trọng, Công ty Thủy sản Lenzer Việt Nam chiếm 19% và Công ty Minh Đăng chiếm gần 13%. Thị trường đang được thúc đẩy bởi một số yếu tố, bao gồm nhu cầu ngày càng tăng về loài hai mảnh vỏ như một nguồn thực phẩm nguyên vẹn. Do đó, cơ hội thúc đẩy xuất khẩu các loài nhuyễn thể có vỏ của Việt Nam sẽ ngày càng cao nếu chúng ta có đủ nguyên liệu. Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Tiền Giang, việc nuôi nghêu trên địa bàn tỉnh phát triển ổn định, sản lượng thu hoạch nghêu của tỉnh Tiền Giang trong quý 1 năm 2024 đạt khoảng 2.500 tấn, trong đó vùng nuôi nghêu huyện Gò Công Đông đã được chứng nhận tiêu chuẩn của Hội đồng Quản lý Nuôi trồng Thủy sản ASC. Điều đó đã góp phần giải quyết việc làm, thu nhập cho người dân, đồng thời còn tạo nguồn cung hàng hóa phục vụ cho tiêu dùng và chế biến xuất khẩu. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.